44%. Đó là con số nghiệt ngã mà định mệnh vừa ban tặng cho bóng đá Hàn Quốc. Một chiếc vé đi tiếp được định đoạt bằng toán học thay vì đôi chân của các cầu thủ. Thật là một nghịch lý chiến thuật không tưởng. Số phận của một gã khổng lồ Đông Á lại đang bị thao túng bởi một bàn thắng việt vị cách xa hàng ngàn dặm tại sân vận động Seattle. Hầu hết giới truyền thông lúc này đang nhìn vào bảng điểm và cầu nguyện cho những phép màu mang tính may rủi. Tuy nhiên, sự thật về cuộc khủng hoảng hệ thống này sẽ được chúng tôi bóc trần dưới góc độ khoa học không gian. Video này sẽ vạch trần cấu trúc toán học phức tạp, vốn đang siết chặt cơ hội đi tiếp của đội tuyển xứ sở Kim Chi bằng các thuật toán định vị trực quan. Bức tranh toàn cảnh ngày 27 tháng 6. Cơn địa chấn tại Bắc Mỹ đã chính thức gọi tên bảng D khi Ai Cập và Iran chia điểm trong một trận cầu nghẹt thở. Kết quả hòa 1-1 này đã trực tiếp giáng một đòn chí mạng vào những hy vọng cuối cùng của bóng đá Hàn Quốc. Đại diện Đông Á từ vị thế tự quyết này đã rơi xuống vị trí thứ 8 trong nhóm các đội đứng thứ 3 có thành tích tốt nhất. Sự căng thẳng leo thang đến đỉnh điểm tại sân vận động Seattle ở bang Washington. Phút thứ 5 của trận đấu, Mahmoud Saber đã khiến cả khán đài nổ tung bằng một cú sút cận thành mở tỷ số. Toàn bộ hệ thống phòng ngự của Iran đã bị xé toạc sau một pha bóng hỗn loạn ngay trước khung thành. Thế trận đảo chiều chóng mặt chỉ trong vòng chưa đầy 10 phút sau đó. Phút thứ 11, Mehdi Taremi của Iran đứng trước cơ hội ngàn vàng trên chấm phạt đền. Cú sút hỏng ăn của anh tưởng chừng đã đóng sập cánh cửa, nhưng Ramin Vigen đã kịp thời sửa sai bằng bàn gỡ hòa ở phút 14. Biến động đồng thời từ cặp đấu song song. Trong khi đó, ở trận đấu diễn ra cùng giờ, đội tuyển Bỉ đã tạo nên một màn hủy diệt thực sự. Đại diện châu Âu ghi tới 4 bàn trong hiệp 2 để đè bẹp New Zealand với tỷ số chung cuộc là 5-1. Ngôi sao Lindro Trossard là người khơi mào cho chiến thắng bằng bàn mở tỷ số đẳng cấp trong hiệp 1. Màn trình diễn bùng nổ này đã đưa Bỉ vươn lên chiếm vị trí đỉnh bảng với 5 điểm cùng hiệu số dương 4. Hệ quả trực tiếp là Ai Cập bị đẩy xuống vị trí thứ 2, tạo nên một cuộc đua vũ trang tàn khốc ở những phút cuối giữa các khối đội hình. Phân tích không gian trận đấu qua mô phỏng dữ liệu. Để hiểu tại sao Hàn Quốc lại rơi vào thảm cảnh này, chúng ta phải mổ xẻ cấu trúc không gian của trận Ai Cập và Iran. Khi áp dụng công nghệ mô phỏng GIS Mapping, chúng ta phát hiện ra những dịch chuyển địa lý chiến thuật vô cùng bất thường. Biên độ dao động của các tiền vệ Iran đã tạo ra một áp lực nghẹt thở lên khu vực hành lang trong của đối phương. Chính việc tăng cường cường độ tấn công ở những phút bù giờ đã đẩy trận đấu vào trạng thái mất kiểm soát. Phút 90+3, Soja Khalira đã đưa được bóng vào lưới, nhưng công nghệ VAR đã từ chối bàn thắng vì lỗi việt vị. Những tọa độ định vị cho thấy bờ vai của hậu vệ này đã vượt qua ranh giới giới hạn chỉ vài mm. Sự nghiệt ngã của không gian chưa dừng lại ở đó đối với các cổ động viên Iran. Phút 90+6, cú đánh đầu hiểm hóc của Sai Eratoli đã đánh bại hoàn toàn thủ môn nhưng lại tìm đến đúng xà ngang. Hai không gian cơ hội 10 bị từ chối đã trực tiếp giữ nguyên tỷ số hòa 1-1 cho đến khi tiếng còi mãn cuộc vang lên. Cái bẫy toán học của định thức 12 bảng đấu. Việc phân tích dữ liệu không gian giải đấu chỉ ra rằng Hàn Quốc đã tự đẩy mình vào thế kẹt. Hệ thống 12 bảng đấu của World Cup 2016 tạo ra một cấu trúc sàng lọc vô cùng khắc nghiệt. Một trận hòa của các đối thủ ở bảng đấu khác cũng có thể làm thay đổi hoàn toàn cục diện của sơ đồ chuyển trạng thái. Hàn Quốc đứng thứ 3 bảng A, nhưng các chỉ số cốt lõi của họ lại quá nghèo nàn. Việc thiếu hụt bàn thắng và hiệu số âm đã biến họ thành nạn nhân của các thuật toán phân tích từ The Athletic. Cơ hội đi tiếp giảm mạnh xuống còn 44%, chính là hệ quả của một tư duy chiến thuật thiếu tính toán từ các trận đấu trước. Tác động tâm lý và sự rạn nứt thế hệ. Thất bại trong việc tự quyết đang để lại những hệ lụy sâu sắc cho nền bóng đá Hàn Quốc. Cú sốc này cấu thành một sự khủng hoảng niềm tin, lan rộng trong lòng người hâm mộ. Các ngôi sao lớn đang phải chịu một áp lực tâm lý, đè nặng lên đôi vai trước búa rìu dư luận. Nếu phép màu không xảy ra vào ngày 28 tháng 6, đây sẽ là dấu chấm hết cho một thế hệ. Sự đứt gãy về mặt kế thừa sẽ xuất hiện khi các cầu thủ trẻ chưa kịp trưởng thành để gánh vác khối đội hình. Bản đồ bóng đá châu Á chắc chắn sẽ có những sự thay đổi lớn sau giải đấu này. Sự thay đổi lộ trình của các nhánh đấu tử thần. Hệ quả của trận hòa này còn làm đảo lộn toàn bộ kế hoạch di chuyển của các đội tuyển. Ai Cập thay vì được đá vòng 32 đội tại Seattle, nay phải hành quân đến Dallas để đối đầu với Australia. Lộ trình di chuyển kéo dài này sẽ bào mòn nghiêm trọng nền tảng thể lực của các vũ công xứ Pharaoh. Đáng sợ hơn,
Nếu vượt qua vòng 32, Ai Cập sẽ phải chạm trán đội thắng trong cặp đấu giữa Argentina và Cabo Verde. Một nhánh đấu tử thần đã được thiết lập chỉ vì họ mất ngôi đầu bảng vào tay Bỉ ở những giây cuối cùng. Trong khi đó, nếu Hàn Quốc lách qua khe cửa hẹp, đối thủ chờ sẵn họ vào ngày 2 tháng 7, chính là Quỷ đỏ Bỉ. Nghịch lý của sự may rủi hay sự yếu kém nội tại? Tuy nhiên, hãy nhìn nhận vấn đề ở một góc độ phản biện cực đoan và gai góc hơn. Phải chăng chúng ta đang quá khắt khe với Hàn Quốc khi đổ lỗi cho chiến thuật của họ? Liệu có công bằng không khi số phận của một đội bóng lại phụ thuộc vào kết quả của những bảng đấu vốn không liên quan đến họ? Nhiều ý kiến cho rằng thể thức 48 đội của World Cup 2016 đang giết chết tính thể thao thuần túy. Nó biến các trận đấu vòng bảng thành một canh bạc toán học, nơi các đội bóng tính toán để thủ hòa, thay vì cống hiến những màn pressing. Nhưng ngược lại, phe đối lập lại khẳng định, nếu anh không thể tự định đoạt số phận của mình, anh không xứng đáng có mặt ở vòng đấu loại trực tiếp. 3 kịch bản sinh tử ngày 28 tháng 6. Bóng tối đang bao phủ, nhưng ánh sáng chưa hẳn đã tắt liệm đối với thầy trò huấn luyện viên. Hàn Quốc bắt buộc phải đáp ứng được 2 trong 3 kịch bản diễn ra vào ngày mai để giành quyền đi tiếp. Đầu tiên, tại bảng G, Áo phải giành chiến thắng hoặc Algeria phải đánh bại đối thủ với cách biệt ít nhất 2 bàn. Kịch bản thứ 2 gọi tên bảng K, nơi Uzbekistan không được phép sẩy chân trước Cộng hòa Dân chủ Congo. Và cuối cùng, tại bảng L, Ghana bắt buộc phải ca khúc Khải Hoàn trong cuộc đối đầu với Croatia. Tất cả các tọa độ không gian chiến thuật giờ đây đều hướng về ngày 28 tháng 6 với những biến số khó lường. Định mệnh đang thách thức bản lĩnh của người Hàn theo cách nghiệt ngã nhất. Cho dù kết quả có ra sao, bóng đá xứ sở Kim Chi cần một cuộc cách mạng toàn diện về mặt tư duy. Hãy chờ xem liệu những tính toán trên giấy tờ có thể biến thành tấm vé thông hành vào vòng 32 đội. Theo góc nhìn chuyên môn của quý vị, Hàn Quốc còn bao nhiêu phần trăm cơ hội tạo nên điều kỳ diệu? Liệu các kịch bản của ngày 28 tháng 6 có diễn ra theo đúng những tính toán của hệ thống dữ liệu? Hãy để lại bình luận của bạn ở phía dưới để chúng ta cùng mổ xẻ và tranh luận chuyên sâu. Quý vị khán giả yêu thích những phân tích chiến thuật mang tính học thuật và trực quan hóa bằng bản đồ địa không gian, hãy nhấn đăng ký kênh Đai Khang GIS. Sự đồng hành của quý vị là động lực để chúng tôi tiếp tục sản xuất những kịch bản phân tích có chiều sâu chiến thuật. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình bình luận tiếp theo.